Hello, xin chào tất cả các bác đã có trở lại với kênh của Văn Hồng Vlog và mình là Văn Hồng Lazada. Như vậy thì chúng ta đã có những cái review về những cái chiếc hàn giá rẻ như là Solder này, cái chiếc Koku này, và ở trước thì mình có một cái series làm một số các cái mã thiếc mà rất là thông dụng như là Asahi, rồi cả đến cái thiếc 63A, rất là nhiều anh em đồn là cái thiếc dùng rất là ngon. Hôm nay thì mình sẽ review một cái thiếc hàn nữa. Cái loại này thì có lẽ là ít thông tin hơn, nó chính là thiếc hàn không chì Anmit KR19 các bạn. Đây, cái thiếc này thì hoàn toàn không có chì. Rồi, mà chúng ta thử review xem cái thiếc này nó như thế nào nhé. Thử hàn xem cái thiếc không chì thì nó sẽ khác gì so với những loại thiếc mà có chì đây. Ok. Cái lô này thì nó cùng combo với cái đống Asahi và 63 các bạn. Mình mua 3 mã để làm bài lab test chúng ta thực nghiệm luôn. Đây. Trong cái đống này thì có 3 mã thiếc thì mình đã làm hết tất cả các video rồi. Các bạn có thể xem lại các video ở đây. Đó. Như là chiếc 63A này. Chiếc này theo đánh giá của mình thì hàn khá là ngon. Giá thành của nó thì cũng thuộc dạng là không phải là rẻ. 69.000 một lạng các bạn. Các bạn mua khoảng 40.000 50g thì chắc là hàn cũng được. Đây, chiếc này mình có cái bài đánh giá rồi. Rồi đến cái chiếc túi Asahi. Đây Asahi đây, có hai cái. Đây là cái chiếc túi Asahi này, cái loại này là 1,5m, giá là 8.000 1,5m. Đây, mình có, sau khi mình lấy túi ra mình có lắp vào cái này. Đây, nó được một cuộn như này. Đó, Asahi chiếc túi. Và ngày hôm nay thì chúng ta sẽ tiếp tục một loại chiếc túi nữa. Nó là chiếc không chì Anmit các bạn, KR19. Đây là cái chiếc mã nó khá là lạ, 0,08mm, không có chì, LMF mình chẳng biết là cái khỉ gì luôn. Cái chiếc này thì giá của nó là, giá của cái chiếc này thì đây, cái chiếc không chì túi Anmit KR đây thì nó khoảng 15.000 các bạn. Nó đắt gấp đôi so với chiếc Asahi túi. Đây, như vậy cái chiếc Anmit này nó đắt gấp đôi so với cái này. Và cái thông số của nó thì cũng khác nhau khá nhiều. Cái Asahi này chỉ của nó là 1 chấm, còn cái chiếc mà Anmit này nó chỉ là 0.8 thôi. Nhưng mà sự khác nhau giữa chiếc Anmit và chiếc Asahi đó là Anmit này là nó không có chì, đó là điểm khác nhau, và giá thành nó cũng cao hơn. Rồi, mình đang cầm trên tay hai có này. Hai cái chiếc này thì thôi đại diện cho hai cái là chiếc túi này. Đây đều là chiếc túi, nhưng mà cái này có chì và cái này thì không có chì. Rồi mình sẽ mở ra xem nhé. 15.000 1,5m không ạ. Nó khá là đắt đấy, giá khá là cao, đắt hơn cả Asahi các bạn. Đây, mình sẽ so sánh với cái chiếc Asahi này. Hai cái này thì các bạn nhìn là chúng ta thấy rằng nó cũng đã khác nhau rồi. Cái chiếc Anmit này thì nó trắng hơn các bạn, nó trắng hơn. Còn cái chiếc mà Asahi này các bạn sẽ thấy rằng nó cũng sáng ấy, nhưng mà nó hơi ánh màu đen đen một chút. Trong khi cái Anmit này thì nó ánh màu bạc các bạn, nó sáng hơn. Đó, cái điểm đầu tiên các bạn sẽ thấy rằng chiếc này nó rất là khác. Rồi, bây giờ mình sẽ thử đo xem là cái này nó có đúng là 1,5m như là nhà bán hàng không nhá. Trước đo thử cái này có 1,4m các bạn. Rồi, mình sẽ duỗi hết cái này ra. Mình duỗi ra, mình gập làm đôi, sau đó chúng ta gập làm 4 và chúng ta sẽ nhân lên ra số mét của nó. Nó khá là mỏng anh em ạ. Chiếc này có 0.8 thôi, nó rất là mỏng. 15.000 đấy không ạ. 15.000 là tôi đã mua được một cái cuộn khá là ngon rồi đây. Mình sẽ gập làm đôi nha. Rồi, đây là 4 đoạn, mình sẽ nhân thử lên xem là bao nhiêu mét nha. Rồi. Như vậy là vẫn là 35. Tầm 35. 35 nhân 4 thì đúng là vẫn 1m4 rồi không ạ. Không sao, nó chắc là cái thước mà bên shop cắt nó bị hơi ảo một chút. Rồi, mình đang cầm trên tay, bây giờ mình sẽ đo thử xem là cái size của cái thước này nhá. Đây, 0.8 thì nó khá là mỏng. Để đo cái, đấy mình sẽ dùng cái thước kẹp này. Như vậy là đúng là 0.8 các bạn, 0.8 0.7 đấy. Rồi, và bây giờ mình sẽ thử test xem là cái thiếc này nó có chì hay không. Test không có chì thì rất đơn giản thôi các bạn. Các bạn chỉ cần lấy tay các bạn biết được rồi này.
Ồ, như vậy là không có chì thật các bạn. Thiếc này không có chì luôn. Nó là thiếc nguyên chất luôn này. Đấy. Các bạn biết tay thì không thấy màu này. Trong khi đó với thiếc Asahi này, Asahi đây nhá, mình vuốt này. Đấy, các bạn thấy đen tay chưa? Nó có cái vệt đen đen này. Đó. Đấy, đen xì xì luôn này, hai vệt như vỉ bút chì. Nhưng mà với cái thiếc Anmit này, đây mình sẽ lấy con này nhá, quẹt này. Như vậy ngón tay của mình nó vẫn còn sạch bong luôn. Như vậy thì thiếc này nó không có chì, chuẩn luôn, hàng xịn test được. Rồi bây giờ tiếp theo thì mình sẽ hàn thử xem cái thiếc này như nào nhá. Thì theo một số anh em đã dùng cái thiếc mà không có chì này rồi thì thường là cái thiếc không có chì nó sẽ có hơn. Nhưng mình cứ thử nghiệm xem như nào. Và giống các cái bài test trước với thiếc 63A hay là Asahi, mình sẽ vẫn dùng mỏ hàn 907. Đây là cái đánh giá mình là cái mỏ hàn chạm hàn khá là ngon các bạn, giá rẻ mà nóng rất là tốt. Ok rồi, và mình cũng giống các bài test trước với các loại thiếc này thì mình sẽ thử là đắp thiếc vào dây. Chúng ta sẽ hàn thử trên bo này và hàn thử cả cell nữa. Ở đây mình sẵn một số các cái cell 18650 để cho cái bài test này. Đó. Ok, giờ lấy mỏ hàn đây đã. Rồi. Thế là mình sẽ đắp thiếc vào mỏ hàn này trước các bạn. Thiếc nó rất là bóng các bạn, rất là bóng luôn, thiếc nguyên chất này. Bạn nhìn này, nó rất là bóng luôn. Đó. Mình tráng mỏ hàn coi như cũng là để vệ sinh mỏ hàn luôn. Rồi bây giờ mình sẽ thử là đắp lên dây nhá. Đó, cái dây mình vừa tuốt đâu, đây cái dây này đi, cắt một đoạn mới cho các ông xem. Đây một đoạn mới này, nó dài dài chút. Rồi đắp thiếc vào xem. Nó dính mỏ hàn cũng tốt các bạn. Đây này, cũng dính mỏ hàn mà. Đấy, rất là dính luôn. Bây giờ mình sẽ thử hàn vào mạch nha các bạn. Chúng ta thử hàn vào mạch xem. Ở đây có khá nhiều các cái nốt này. Hàn vào mạch khá là ngon. Cái này thì nó vẫn rất là bóng luôn nhá. Đó. Ok. Bây giờ mình sẽ thử nhổ linh kiện ở trên này. Và chúng ta sẽ dùng cái thiếc đó chúng ta hàn vào xem. Nhổ một con linh kiện ở trên này nhá. Ok, sẽ tìm con nào nó khó một chút nào. Con tụ trước mình hàn ở đây. Mình sẽ nhổ con tụ này. Đây, cái con tụ này. Rồi, mình sẽ đính con tụ này vào đây nha. Thực ra mình hàn tụ vào đâu cũng được, nhưng mà thôi mình sẽ hàn vào cái đây, hàn cái hai cái chân này nó đang thừa này. Cái này để test thôi. Đây, mình sẽ hàn vào đây. Đó. Mình sẽ hàn luôn vào cái chân này. Bây giờ chúng ta sẽ đắp thiếc vào thôi. Nó cũng khá là ăn các bạn, nhưng cái mối mình hàn này nó đang hơi to tại vì nó hơi toang.
Đây, cái mối này nó thuộc là cái cụm dây ấy, nhưng mà nhìn nó sẽ hơi khó. Nhưng mà cảm nhận của mình là chiếc này nó cũng nhiệt nóng chảy của nó khá là thấp, ăn cũng khá là sướng ấy. Đó, ok. Tiếp theo là chúng ta sẽ thử hàn cell nhá. Thử hàn cell một chút. Rồi. Đầu tiên là mình sẽ thử hàn cell, mình không dùng dung dịch trợ hàn. Đây trợ hàn, mình không dùng. Cái này thì mình cảm nhận về cái chiếc này nó có một cái nữa, đó chính là cái mùi các bạn. Thực sự nó không có mùi gì luôn các bạn. Cái mùi mà khói các bạn thấy bốc lên này là khói từ nhựa thông. Cái nhựa thông mình dùng để vệ sinh vỏ hàn. Đó, khá là ok để chúng ta thử hàn vào cái này. Đầu tiên mình sẽ thử không hàn với trợ hàn xem cái chiếc này hiệu như thế nào. Là hàn tay bo cái này luôn. Như vậy nó không dính được vào các bạn. Cái này nó không dính được. Mình sẽ thử hàn cực rồi xem. Nếu mà không dùng trợ hàn với cái chiếc không chì này thì nó không dính được luôn. Đây, các bạn thấy không? Không dính được luôn. Nếu dính được các bạn sẽ phải bôi nhựa thông, với cả rất là khó luôn ấy. Đây. Rất là khó dính. Đó. Rồi. Mình sẽ thử dùng cái dung dịch trợ hàn nhé. Dùng dung dịch trợ hàn. Hàn một cái cell khác nha. Đây, cell khác. Vẫn dùng cái thiếc không chì. Rồi. Nếu mà có trợ hàn thì dùng cái thiếc nào cũng được. Em nghĩ như vậy, nhưng mà mình vẫn muốn test xem như nào. Đây. Nó cũng khá là ăn luôn các bạn. Mối hàn thì mình thấy nó không được bóng như là cái Asahi. Mặc dù cái thiếc này thì hoàn toàn là không có chỉ. Đó. Tiếp theo là chúng ta sẽ làm công việc đơn giản nhất thôi. Đính thử dây vào, mình cắt một đoạn dây. Đấy, ta đắp thiếc vào dây đã. Mình dùng luôn cái thiếc không chì đấy nhé. Rồi. Rồi. Nó bám dây khá là tốt các bạn. Có thể là do cái mỏ hàn mình dùng 907 này nó ngon nên nó bám dây rất tốt. Trước mình thử dùng cái mỏ hàn nung với cả mỏ hàn sung thì rất là khó có thể hàn được kiểu này. Đúng là cũng phải do thiếc, do cả mỏ hàn nữa. Đây. Cũng rất là chắc. Nhưng mà theo cái cảm nhận của mình là cái mối hàn này nó không bóng lắm các bạn. Mặc dù thiếc này nó đang là thiếc đắt nhất đấy. Asahi đã đắt rồi, cái này nó còn đắt hơn gấp đôi. Ui giời. Rồi. Tiếp theo mình sẽ hàn tiếp một cái mối này. Vẫn là dùng cái combo cũ thôi. Chúng ta sẽ dùng một ít trợ hàn. Bôi lên đây. Cái việc bôi trợ hàn nó có tác dụng, nó sẽ giúp thiếc nó ngấm lên cái đầu cực này. Và các bạn hàn nó sẽ dễ hơn. Cái này nó bị kênh tại do mình hàn nó có dây và nó côm lên một chút. Đó. Đây. Rất là bóng luôn. Nhưng mà mình cảm nhận riêng của mình không thấy nó không bóng mà Asahi nó vẫn bóng hơn. Rồi, chúng ta sẽ lấy một cái dây này. Rồi, mình lấy một đoạn dây. Rồi, đắp thiếc vào đây. Mặc dù là không chì đấy, nhưng mà cái sự hàn nó cũng
không hơn mấy cái kia là mấy các bạn. Có chăng nó không có khói thôi. Cái này có lẽ là nó tốt nhất cho sức khỏe các bạn. Nó tốt cho sức khỏe. Thành ra giá thành nó cũng sẽ cao hơn. Cái gì tốt cho sức khỏe nó cũng sẽ hơi đắt các bạn. Đó. Rồi, không cũng chẳng cần tráng nữa, xong rồi. Rồi mình sẽ hàn thử vào cái mối này nhá. Chưa rồi nhỉ. Mình lấy cái dây, mình lấy cái thiếc cắm vào làm gì? Rồi. Hàn vào rất là dính luôn các bạn chắc. Rồi ok. Rồi như vậy vừa trải qua cái bài test với thiếc không chì ăn mít. Thì cái cảm nhận mình về cái thiếc hàn này, đầu tiên nó là cái giá thành của nó là cái thiếc hàn cao nhất. Và cũng giải thích luôn vì sao cái giá của cái thiếc hàn ăn mít này nó sẽ cao hơn các cái thiếc hàn còn lại ở trên thị trường, như là Solder hay là cái thiếc 63A này, hay cả những cái thiếc túi như là của Asahi như này. Đơn giản vì nó không có chì và nó nguyên chất thì nó sẽ tốt cho sức khỏe các bạn hơn. Tại vì khi mà chúng ta đốt nóng lên thì cái chì này nó bay ra thì nó sẽ ảnh hưởng đến cơ thể chúng ta hấp thụ quá nhiều chì, có thể là chúng ta sẽ bị ngộ độc đó. Về cái mối hàn thì ở trong video ngày hôm nay thì mình cũng đã thử nghiệm rồi. Mối hàn của nó thì nó dính cũng khá là tốt, nhưng mà theo cái cảm nhận của mình, riêng của mình thì thấy rằng nó không có độ bóng tốt như là Asahi. Mình vẫn cái thiên về cái Asahi nó có độ bóng ngon hơn. Hàn thì nó vẫn dính rất là bình thường. Nếu các bạn sử dụng các cái mỏ hàn ngon như là No 907 này, hàn thì cũng có thể vẫn hàn như bình thường, như chúng ta hàn dây, hàn mạch, hàn xeo các thứ. Rồi như vậy mà hôm nay mình đã có bài thử nghiệm về cái thiếc không chỉ ăn mít. Rồi một lần nữa cảm ơn các bạn đã theo dõi video clip, và nếu thấy video hay và ý nghĩa thì các bạn nhớ like, subscribe, ủng hộ kênh và chờ đón các video tiếp theo. Chúng ta sẽ có nhiều review các cái sản phẩm cho các dân điện tử nữa nhé. Ok.